cũng là nem chua nhưng nem chua làm từ chả cá này lạ lắm, có nguồn gốc từ Campuchia. Người khen ngon hết lời, làm mùi nhấm hết sẩy, người khuyên ai bụng yếu yếu thì né né lại. Tôi đoán chắc là có rất nhiều bà không biết cái này là cái gì đâu nha. Đây chính là nem chua cá thác lác, đặc sản của nước bạn Cam đó mấy bà. Nhìn nó thấy cưng dữ lắm luôn á mấy bà. Cá này á không có bao nhiêu á, cái này mấy bà có thể lột ra ăn trực tiếp luôn nè. Nhưng theo tôi á, để ngon hơn thì mấy bà đem nướng lên đi. Khi mình nướng lên á thơm nha, cực kỳ thơm luôn á mấy bà. Mà nướng lên như vậy ăn nó sẽ mạnh miệng hơn nữa. Tôi thấy ngon lắm luôn đó. Theo cảm nhận của tôi á, cái mùi cá của nó rất là đậm nè, chua chua dai dai, có vị cay của ớt nè, và nó có mùi gia vị, cái mùi thơm gì á mà tôi không có diễn tả được luôn. Ngon xuất sắc, nướng lên ăn cũng cực kỳ luôn. Viên bé quá còn cột bằng dây ni lông, sản phẩm thấy không hợp vệ sinh lắm. Bắn pháo hoa không bạn? Sao tôi thấy bụng đau đau rồi bạn Hiền ơi? Mới đây, món nem chua chả cá thác lác, một đặc sản có nguồn gốc từ Campuchia, đang trở thành hiện tượng trong giới ẩm thực Việt Nam. Món ăn này không chỉ gây tò mò bởi sự kết hợp độc đáo giữa nem chua và chả cá thác lác, mà còn bởi những tranh cãi xung quanh hương vị và độ an toàn của nó. Trời ơi, cái món gì mà lạ dữ vậy nè. Tôi tin là 99% mấy ông bà ở đây là chưa từng ăn qua luôn á. Cưng dễ sợ luôn á. Nghĩ sao đây là một cái chùm chả cá nha. Chả cá của Campuchia, đúng là kiểu độc lạ Campuchia luôn á. Mỗi viên nó sẽ có một cục chả cá. Tôi thấy nó nhỏ ép giống cái răng mật vậy mấy bà. Chả cá thì nó hơi là lạ, nó không có giống chả cá của Việt Nam mình á. Chả cá thì chua chua ngọt ngọt, có vị ớt cay. Tôi có làm một sâu bỏ vô lò nướng á thì thấy ăn ổn áp hơn, kiểu như nó dậy mùi thơm hơn á. Với lại ai mà bụng yếu mà muốn ăn á thì cũng có thể nướng lên rồi ăn nha. Chung với tương ớt á thì cũng thấy hợp lý nè. Chua chua ngọt ngọt cay cay, có một chút giòn giòn nữa, nhưng mà giòn của chả cá chứ không phải giòn rột rột đâu nha. Món ăn này có nguồn gốc từ Campuchia, được chế biến từ chả cá thác lác tươi ngon, lên men tự nhiên, tạo nên hương vị chua nhẹ, dai giòn đặc trưng. Nhiều người khen ngợi hương vị độc đáo, lạ miệng của món ăn này, cho rằng đây là một sự kết hợp tuyệt vời giữa nem chua và chả cá. Tuy nhiên, cũng có không ít người e ngại về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, lo sợ rằng món ăn này có thể gây ra các vấn đề về tiêu hóa.